Có những mối quan hệ kéo dài cả nghìn năm, không phải vì họ luôn yêu thương nhau, mà vì chưa tìm ra cách chia tay. Ukraine và Nga, hai cái tên từng ăn cùng mâm, ngủ cùng nhà, rồi một ngày không thể nhìn mặt nhau. Hôm nay, tôi sẽ không kể sử, mà kể một câu chuyện gia đình. Ngày xưa Kiev không chỉ là thủ đô, nó là phòng khách chung của cả gia đình Đông Slaver. Có một thời muốn biết tin gì ở vùng Đông Slaver thì cứ đến Kiev. Nếu quay về thế kỷ thứ 9, 10, ta sẽ thấy Kiev giống trung tâm thương mại, trung tâm văn hóa và trung tâm luôn cả drama. Tất cả Nga, Belarus, Ukraine cùng sống trong cái gọi là Kiev-Van Rus, Liên minh Đông Slaver thời Trung Cổ. Rồi thế kỷ thứ 17, ông Bogdan Khmelnytsky ký hiệp ước với Sa Hoàng Nga, nghĩa là anh lớn sẽ bảo vệ em út khỏi gã hàng xóm đầu gấu. Nhưng ở chung lâu ngày, anh lớn bắt đầu sắp xếp lại đồ đạc, đổi biển hiệu sang tiếng Nga, như kiểu bạn đang ở nhà mình mà bị người ở nhờ đổi luôn ổ khóa. Người ta nói anh em thì không tính toán, nhưng ở đây từng hạt lúa đều được tính. Holodomor 1932-1933, nơi nạn đói đã cướp đi sinh mạng của hàng triệu người, biến vựa lúa trù phú thành ký ức đau thương nhất của Ukraine. Đầu thế kỷ 20, Ukraine rơi vào xoáy thế chiến, rồi cách mạng Bolshevik, và cuối cùng trở thành một trong những nước sáng lập Liên Xô. Sau Thế chiến II, Ukraine được công nghiệp hóa, trở thành xưởng sản xuất của Liên Xô. Nghe giống như bạn vừa lo cơm nước, vừa làm việc cả ngày, nhưng mọi quyết định lớn vẫn phải chờ người khác gật đầu. Ra riêng để tự do, nhưng mang theo cả kho ký ức khó bỏ. Từ việc Crimea được trao cho Ukraine năm 1954, đến những lời khẳng định chúng ta vốn là một. Sau khi Liên Xô tan rã, sợi dây này chưa thực sự bị cắt. Năm 1954, Crimea được chuyển từ Nga sang Ukraine. Khi đó cả hai vẫn nằm trong Liên Xô, nên chẳng coi đó là chuyện lớn. Đến năm 1991, Liên Xô tan rã, Ukraine tuyên bố độc lập. Trên giấy tờ gọi là chia tay, nhưng vẫn còn những tranh cãi về tài sản, về quá khứ và về câu chúng ta vốn là một. Với nhiều người ở cả hai bên, chuyện đã chia rồi hay chưa vẫn chưa bao giờ ngã ngũ. Có những mối quan hệ dù đã đổi địa chỉ, đổi cả họ tên giấy tờ, nhưng mỗi khi có chuyện, người ta vẫn gọi nhau bằng cái tên cũ. Ukraine và Nga cũng vậy. Đây không chỉ là câu chuyện địa chính trị, đây là câu chuyện của một gia đình từng ở chung quá lâu, đến mức không ai nhớ ranh giới ban đầu ở đâu. Và ở những tập tới, chúng ta sẽ xem chuyện gì xảy ra khi một bên bước qua lằn ranh đỏ. Nhấn đăng ký để đừng bỏ lỡ, vì drama này còn dài hơn phim truyền hình.